Sáng hôm đó, Sokla đang xỏ giày, chuẩn bị dẫn Zainab ra sông để câu cá. A Sinh và Hussein sắp phải đi học rồi, còn Zainab phải đợi đến tuần sau mới đi học. Những ngày này vẫn có thể giúp mẹ làm việc nhà. Còn Zara, cô bé đã hoàn thành việc học, giờ dành thời gian ở nhà học cách quản lý cuộc sống. Với những cô gái du mục, được học đến trung học cơ sở hoặc trung học phổ thông đã là rất tốt rồi. Bởi theo tuổi tác, gia đình thường càng dựa vào họ để chia sẻ công việc nhà, chăm sóc em út hoặc nghĩ đến việc lập gia đình từ sớm. Zahra cũng chỉ học xong bậc giáo dục bắt buộc, rồi về nhà đảm nhiệm việc nội trợ. Còn Zainab nếu muốn tiếp tục học lên, sẽ phải rời nhà để sống ở thành phố. Với một gia đình du mục như Sokla, chắc chắn đó là một thử thách lớn. Ở đây có một cây dại ra quả, trên cành treo từng quả tròn nhỏ. Quả trông càng mọng, nhìn thôi đã thấy mọng. Vị chua ngọt rất dễ chịu, ai cũng muốn hái ăn thử. Mỗi quả dù nhỏ nhưng rất ngon. Ăn vào chua ngọt vừa phải, rất hợp miệng. Mẹ con hai người hái một nắm nhỏ quả táo gai, rồi tiếp tục đi sâu vào khe núi. Địa hình ở đây rất dốc, mỗi bước đi đều phải cẩn thận. Giờ họ đến vách núi khó đi nhất. Sau một chặng đường đi cẩn thận, mẹ con họ cuối cùng cũng ra khỏi khe núi dốc đứng. Phía trước có một dòng suối trong vắt chảy ra từ khe đá, biến thành một thác nhỏ, chảy xuống theo triền núi. Cạnh đó còn có một ống dẫn nước là do các gia đình du mục gần đó dẫn về, để dẫn nguồn nước quý giá này về chỗ ở, dùng cho sinh hoạt hàng ngày. Mẹ con họ uống vài ngụm, rửa mặt và đổ đầy bình nước suối, để tiện uống khi đi câu cá, giải khát giữa trời nắng. Mẹ con hai người theo đường núi đến bờ sông. Sokla lập tức lấy lưới ra, bắt đầu công việc đánh cá. Mùa thu không phải thời điểm lý tưởng để đánh cá. Cá thường trú sâu trong nước. Ở những con sông núi này, số lượng cá thường phụ thuộc vào mùa vụ và mức nước, nhiệt độ nước rất chặt chẽ. Khi nhiệt độ nước hạ xuống, cá thường chế độ tiết kiệm năng lượng, nằm yên một chỗ. Nhưng lúc này không phải là không thể bắt được cá, chỉ là thu hoạch không nhiều. Sokla kéo lưới, thu được một con cá, kích cỡ cũng khá. Vào mùa này, cá trong sông Osan phần lớn là những con cỡ vừa hoặc hơi lớn. Cá nhỏ giờ hiếm gặp, bởi vì vào thời điểm này, số lượng cá nhỏ giảm đi. Có con bị cá lớn ăn, có con trôi theo dòng nước. Những con còn sống sót đều là cá đã trưởng thành. Một mẻ lưới nữa lại thu thêm một con. Mẹ con họ vui mừng, không nhịn được la lên câu cửa miệng quen thuộc. Câu nói này có nghĩa là mọi sự đều theo ý Allah, hoặc mọi thứ đều như ý muốn của Ngài. Mỗi lần bắt được cá, mẹ con họ đều hô vài lần, dù nói là tuyệt vời. Bắt được cá rồi, đó cũng là cách họ bày tỏ đây là phước lành từ Thượng Đế. Tôi kéo lưới, tôi kéo lưới. Mỗi lần kéo lưới, hoặc là trống rỗng, hoặc chỉ có một con cá. Giờ sông khó còn như trước kia. Một mẻ lưới là bắt được vài con cá. Mùa thu đến, cá ngày càng ít hoạt động. Sokla chỉ còn tranh thủ thời gian ngắn ngủi này, bắt thêm vài con mang về. Một thời gian nữa, nước sông sẽ lạnh hơn, muốn bắt cá gần như không thể. Lúc đó chỉ còn chờ đến mùa xuân năm sau. Khi tuyết tan, cá lại hoạt động, sông mới trở lại hào phóng như xưa. Mỗi buổi sáng tốt lành, con cá này trông cũng khá, kích thước vừa phải, thân dài, săn chắc, đúng là một con cá hoang dã tốt, thường thấy. Vào thời điểm này, cá thường có một hương vị đặc biệt. Vì thời tiết bắt đầu se lạnh, cá ít vận động hơn,
Ăn uống cũng tiết kiệm hơn, thịt chúng sẽ săn chắc hơn, có độ dai, không béo như mùa xuân hay hè, nhưng lại ít mùi tanh, mang hương vị tươi mát và thanh nhẹ. Một mẻ lưới nữa, bắt được một con cá nhỏ. Chưa trưởng thành hoàn toàn. Zainab thả nó trở lại sông. Chờ đến mùa xuân năm sau, khi nước dâng và cá béo, biết đâu lại gặp lại nó. Lúc đó nó đã trưởng thành. Bắt tiếp cũng không muộn. Sau một hồi đánh cá, Sokla đã tiêu tốn khá nhiều sức lực. Ông không định tiếp tục nữa. Chuẩn bị tìm chỗ nghỉ ngơi. Ở đây có một bóng râm vừa phải. Sokla đặt lưới xuống, quay đi tìm củi, chuẩn bị cho bữa ăn. Zainab cầm túi đựng cá ra bờ sông, chuẩn bị làm sạch cá. Sau nửa ngày bận rộn, mẹ con họ chỉ thu hoạch được 6 con cá. Số lượng không nhiều, nhưng con nào cũng béo múp, đủ để cả nhà ăn vài ngày. Với mùa thu ở sông Osan, thành quả này đã không hề dễ dàng. Nếu sau này muốn bắt được vài con cá béo như hôm nay, sẽ ngày càng khó khăn hơn. Sokla tìm một đống củi, đốt lửa, chuẩn bị đun một ấm nước sôi, pha trà nóng, chờ trà xong, rồi nướng một con cá thưởng cho mình và con gái. Một phần của mẹ kế tôi. Cá được đặt lên than để nướng. Mẹ con họ lúc này cũng ngồi xuống nghỉ, ngồi bên bờ sông nhấp một ngụm trà nóng. Với họ, đó là một niềm tận hưởng, cũng là phần thưởng đơn giản cho những nỗ lực chăm chỉ. Cá được nướng trên than, lớp da bên ngoài trở nên vàng giòn. Tiếp theo là thời điểm dùng bữa trưa. Ăn no mới có sức để về nhà. Sau khi ăn xong cá nướng, mẹ con họ bỏ cá vào túi, rồi đứng dậy bắt đầu bước lên đường núi trở về. Chuyến đánh cá hôm nay, với mẹ con họ, có lẽ là lần cuối cùng trong mùa này. Mẹ con họ đi đến cửa hẻm núi. Họ đổ đầy chai nước suối núi. Leo lên từ đây sẽ tốn khá nhiều sức lực. Ở đây có một con cua, do nước suối chảy liên tục quanh năm. Nước mát, hàm lượng oxy cao, phù hợp cho cua sinh trưởng, cộng thêm nhiều đá, tạo nơi ẩn nấp cho cua. Đây là loại cua nước ngọt sống ở suối núi. Sau một quãng leo trèo và đi bộ khó khăn, mẹ con họ cuối cùng cũng nhìn thấy ngôi nhà phía trước. Lúc này, Hussein và Yasin đã tan học trở về. Nhà họ không xa trường lưu động mà các con theo học. Quá xa. Các con có thể tự đi học và về nhà hàng ngày, tiết kiệm khá nhiều lo lắng cho mẹ. Sokla chọn chỗ này dựng lều, cũng vì muốn các con đi học thuận tiện mỗi ngày. Sokla hỏi Fatima đi đâu. Yasin nói cô ấy vẫn ở trường, có thể sẽ về muộn hơn một chút. Sokla nhận thấy, trên tay nhỏ Yasin có vẽ một hình con bọ cạp. Đó là tác phẩm của cậu bé với các bạn ở trường. Sokla tiếp tục hỏi, hôm nay thầy có giao bài tập không? Cậu đã làm bài chưa? Yasin nói bài tập đã hoàn tất. Sokla bây giờ đổ mồi câu vào khay. Tổng cộng 5 con cá, mỗi bữa nướng một con, đủ cho cả gia đình ăn 5 bữa. Nhìn từng con cá mồi, Yasin nói với mẹ một câu, cảm ơn mẹ. Điều này khiến trên gương mặt Sokla hiện lên nụ cười vui vẻ.